Xin chào các bạn, mình là Khánh Vy và ngày hôm nay thì Khánh Vy rất vinh dự khi được tham gia Urban Review của Dinh. Nhiệm vụ của anh Hiếu Công và Khánh Vy ngày hôm nay là đi khám phá trường đại học VinUni. Đây là ngôi trường được đầu tư lên tới 6.500 tỷ đồng và mục tiêu sẽ lọt vào trong top 50 trường đại học trẻ danh giá và hàng đầu thế giới. Vậy em rất tò mò về cái trường này như thế nào, vậy chúng ta cùng khám phá nhé. Let's go! Nằm bên trong khu đô thị Vinhomes Ocean Park, tập đoàn Vingroup có đầu tư xây dựng một trường đại học có tên là VinUni. Dự án nằm trên một khu đất rộng 35 hecta với vốn đầu tư là 3.500 tỷ đồng xây dựng cơ sở vật chất và 3.000 tỷ đồng để làm học bổng. Phía tây của dự án giáp đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, phía nam là hồ nước nhân tạo, phía còn lại là bao bọc bởi khu đô thị Vinhomes Ocean Park. Trường đại học cách trung tâm thành phố khoảng 15 km với khoảng 30 tới 40 phút di chuyển. Bên trong trường có 9 khối nhà, gồm tòa nhà chính, ký túc xá, khu phức hợp thể thao, thư viện, các phòng thí nghiệm, trung tâm mô phỏng và hội trường. Dự kiến không gian này đầy đủ cho khoảng 3.500 sinh viên học tập. Các tòa nhà mang kiến trúc La Mã cổ kính và được sơn màu trắng. Bên trong là nội thất với trang thiết bị dạy học hiện đại. Chào mừng các bạn đã đến với phòng học đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam, phòng học tròn Team Based Learning. Đây là phòng học mà các bạn sẽ được ngồi ghép thành một nhóm 3 người để tăng sự tương tác cũng như là hiệu quả của làm việc nhóm. Ở đây thì các bạn thấy bàn học tròn này, trần nhà cũng tròn luôn. Và trên mỗi bàn học sẽ có một ổ chờ hoặc đầu chờ để các bạn học sinh, sinh viên có thể trực tiếp cắm vào trong laptop để chiếu lên 6 màn chiếu xung quanh đây để trực tiếp thảo luận với cả lớp. Và đây cũng là lần đầu tiên mình vào trong một lớp học mà có tận 6 màn chiếu bao quanh luôn. View thì rất là đẹp, ánh sáng rất là đủ. Và còn cái gì nữa không ta? Đây, ngoài ra thì các bạn có thể đến đây xem. Đây là khu vực một bục giảng dành cho giảng viên. Mình thấy ở trên mạng ấy, có rất là nhiều các thầy cô giáo ở trường nước ngoài sẽ có một bục giảng y chang như thế này luôn. Cũng có những thiết bị giống như các bạn học sinh sinh viên ở dưới bàn kia để cắm máy chiếu lên. Nhưng mà mình nghĩ là thầy cô sẽ di chuyển nhiều hơn để có thể tương tác với sinh viên, đúng không? Các phòng học giảng đường đều được thiết kế một cách linh hoạt, nhiều ánh sáng, nhiều không gian mở. Tuy nhiên, thiết kế nội thất bên trong thì không quá ấn tượng và không tương xứng với cả ngoại thất. Hiện tại bây giờ thì chúng mình đang ở tại sân vận động của VinUni. Nó nằm trong khu Liên hiệp Thể thao Sports Complex. Theo mình được biết thì khu này có diện tích là 4.000 m². Wow, rất là lớn. Và không chỉ có sân vận động mà chúng ta còn có cả sân bóng rổ này, chúng ta có phòng tập gym này, bể bơi này, rất là nhiều. Và có một đặc điểm nữa đó là theo em được biết nhá, là cái khuôn viên của trường VinUni chỉ được xây trên 20% tổng diện tích thôi, còn 80% còn lại sẽ dành cho cây cối này, đường đi này, ghế đá để các bạn có thể có thời gian giao lưu và gần gũi hơn với thiên nhiên đó anh. Thế là mọi người có thể vừa luyện tập thể thao này, tổ chức các giải bóng đá này, rồi thì hoạt động ngoài trời ở cái khu liên hợp thể thao này, rồi lại vừa dạo bộ với khuôn viên cây xanh rồi cỏ, thậm chí còn đi chơi bạn gái nữa vì ở đây có màu nước rất là đẹp. Dạ vâng ạ. Và bên cạnh đấy thì gần đây chúng ta còn có cả một ký túc xá nữa. Và theo như em được nói chuyện với các anh chị ở đây thì các anh chị nói là các bạn sinh viên của VinUni mới vào năm nhất là bắt buộc phải ở ký túc xá. Tại sao? Bởi vì đây là một cái giai đoạn chuyển giao của các bạn á. Các bạn từ cấp 3 lên đại học nên là các bạn rất cần rèn luyện cái sự tự lập. Và đây là một hành trang rất là quan trọng cho các bạn sau này. Vậy thì anh rất là tò mò khám phá ký túc xá như nào. Dạ vâng ạ, mình cùng đi nhé.
Ký túc xá ở đây thì có đủ chỗ cho khoảng 400 bạn sinh viên và các bạn có thể sử dụng căng tin này, phòng sinh hoạt chung này, phòng học nhóm này và mỗi phòng ký túc xá thì gồm có khoảng 2 đến 8 bạn sinh viên. Và hôm nay anh sẽ giới thiệu với Khánh Vi là một phòng 8 sinh viên, phòng rất lớn. Có khóa từ vào mời em vào trải nghiệm. Dạ vâng. Cảm giác đầu tiên là rất là mát. Chúng ta thấy ngay đầu tiên là một cái bàn dành cho 8 người. Mình nghĩ đây sẽ là khu vực để các bạn ăn uống, sinh hoạt, học bài cùng nhau. Có một bảng trắng để học nữa. Cái rèm nhìn rất là hiện đại ha. Mở ra là có view của hồ này, cây xanh này. View rất đẹp, 10 trên 10. Bây giờ vào phòng xem là phòng của các bạn sẽ như thế nào nào. Nhìn tổng quan thì mình thấy đây là phòng dành cho 2 người. Mỗi bạn sẽ có một giường, đây là giường tầng nhá. Một kệ sách. Đây chắc là tủ quần áo, có gương nữa. Và đây mình nghĩ là một cái tủ để đồ riêng tư của các bạn, có khóa luôn. Mỗi phòng thì sẽ có 2 nhà vệ sinh, 2 phòng tắm. Nhưng mà nhà vệ sinh sẽ tách biệt, có nghĩa là nhà vệ sinh riêng này, phòng tắm riêng này. Ngoài ra thì còn có một mini bar. Đúng rồi, chính xác, mini bar. Mini bar chứ không phải là bếp. Ở đây thì các bạn có bồn rửa này, có lò vi sóng này, một tủ kiểu đồ gì đó. Chắc là để đồ snack anh ạ. Sinh viên bọn em là thích ăn đêm lắm, thích ăn vặt lắm. Em nghĩ một phần lý do ở đây không có bếp bởi vì là các bạn sẽ sử dụng thức ăn ở căng tin. Đúng rồi. Đó, nên đấy là lý do vì sao mà các bạn sẽ chỉ có một mini bar thôi. Chỉ để ăn đêm thôi đúng không? Vâng. Theo mình cảm quan thì đây là một phòng ký túc xá cực kỳ hiện đại và tiện ích. Mình đã từng ở ký túc xá bên Mỹ rồi và mình nhận thấy rằng là phòng ký túc xá này không thua kém gì luôn á. Và thậm chí còn đẹp hơn nữa, hiện đại hơn nữa. Lúc đầu mình nghe anh Công nói là 8 người một phòng, mình thấy ôi dồi ôi sao nhiều thế. Nhưng mà khi đến đây thì mình thấy cực kỳ phù hợp, mỗi người đều có một không gian học tập sinh hoạt riêng, cực kỳ ưng luôn. Như vậy là chúng ta đã có một vòng khám phá trường đại học VinUni với cơ sở vật chất rất là xịn sò. Nhưng mà các bạn sinh viên nếu mà muốn học ở đây thì sẽ phải trả mức học phí là 35.000 đô la Mỹ trong vòng 1 năm học. Wow, em thấy đây là một mức học phí khá là cao so với các trường đại học khác tại Việt Nam. Nhưng mà nó lại cực kỳ hợp lý với cơ sở vật chất hiện đại như thế này. Và đặc biệt là chất lượng giảng dạy mà nhà trường muốn hướng tới nữa. Nhưng mà ngoài ra một thông tin mình được biết đó là bạn nào mà có hoạt động thành tích học tập tốt này, hoạt động ngoại khóa tốt này, các bạn sẽ nhận được học bổng đó. Nhìn chung thì VinUni sẽ là một sự lựa chọn rất là tốt và xịn sò cho các bạn học sinh muốn theo học một môi trường chất lượng quốc tế. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi từ tận giây phút này của Urban Review của Dinh. See ya!